chồng em không thích ăn quả, đi đâu cũng muốn về nhà ăn cơm. Con bò chọn kiếp nhai rơm, chồng em chọn kiếp nhai cơm ở nhà. Yeah. Quá hay, quá hay. Tuyệt vời, tuyệt vời. Tôi đọc 4 câu thơ đó thì thật sự tôi cũng thấy hay, nhưng mà lòng tôi nó ngậm ngùi lắm. Là bởi vì tôi chính là con bò nhai rơm suốt đời. Anh đâu còn răng đâu mà nhai. Nhưng mà thưa quý vị à, chị Duyên nói là thật ra mấy ông cũng đừng có nên phản đối nhiều quá. Chị Duyên nghĩ là phụ nữ chúng ta không nên khắt khe như vậy. Nếu mà mấy ông muốn đi ăn quà cũng được, nhưng mà người Việt chúng ta, quý vị thấy các cụ nói đó là cứ ăn cơm cho nó chắc bụng. Thành ra muốn đi ra đường ở nhà phải ăn 3 bát cơm rồi hẵng đi ra. Còn bụng thì cứ đi ra ăn tiếp, nhưng mà ăn 3 bát cơm cho nó chắc bụng đó. Anh nghĩ sao? 1 bát đã chết dở rồi, còn 3 bát đó.